Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay, được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy hàng tuần. Sau đây là các tin tức quốc tế đáng chú ý có trong chương trình lần này. Gần đây, thỏa thuận Minsk 2014-2015, một hiệp ước giúp khôi phục lại nền hòa bình ở miền đông Ukraine, đã liên tục được nhắc lại. Nếu cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel gọi đây là một kế trì hoãn để chính quyền Kiev có thời gian xây dựng lực lượng đối đầu với Nga, thì Điện Kremlin vừa cho biết sự đổ vỡ thỏa thuận này chính là tiền đề khiến Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong khi đó, Ukraine kêu gọi nhiều nỗ lực hơn nữa để khiến Nga suy yếu từ nội tại, hướng đến mục đích lớn hơn là chấm dứt xung đột và khôi phục an ninh toàn cầu. Ở diễn biến khác, Mỹ bác thông tin bật đèn xanh cho Ukraine tấn công lãnh thổ Nga. Sau khi các vụ nổ bí ẩn tại các căn cứ bên trong nước Nga, Ukraine gần đây tuyên bố rằng họ có thể tấn công bán đảo Crimea, được coi là lằn ranh đỏ của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Với bước đi mạo hiểm đó, liệu Kiev có đang đùa giỡn với sự nhẫn nại của nhà lãnh đạo Nga? Cùng lúc đó, trong ngày 11 tháng 12, Tổng thống Volodymyr Zelensky thực hiện liên tiếp các cuộc điện đàm với những người đồng cấp đến từ Mỹ, Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ. Liệu đây có phải là dấu hiệu cho thấy Kiev đang chuẩn bị cho tiến trình ngoại giao nhằm chấm dứt xung đột với Nga? Các tin tức nổi bật khác, Liên minh châu Âu EU siết chặt quy định về tiền điện tử. Mỹ đề nghị Nhật Bản giúp kiềm chế ngành sản xuất chip của Trung Quốc. Đức thắt chặt luật kiểm soát súng đạn để ngăn âm mưu đảo chính. Hàng nghìn ngân hàng sưởi ấm được mở ở Vương quốc Anh giữa lúc xứ sở sương mù đón đợt lạnh đầu tiên của mùa đông. Pakistan cáo buộc lực lượng Taliban tấn công biên giới. Sôi động với những diễn biến tại World Cup 2022, mới đây Reuters cho biết Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đang lên kế hoạch đến Qatar để tiếp lửa cho đội nhà trong trận bán kết với Maroc. Khi còn hơn 10 ngày nữa Giáng sinh sẽ đến, vua Charles đệ Tam lần đầu công bố tấm thiệp nhân dịp lễ này với tư cách là quốc vương Hoàng gia Anh. Đến Đức cùng xem màn tái xuất của những sinh vật rậm lông Krampus trên đường phố sau đại dịch Covid-19. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 12 tháng 12. Trước tiên, như thường lệ, sẽ là những tin tức đáng chú ý về xung đột Nga-Ukraine. Thưa quý vị, vài ngày qua, thỏa thuận Minsk năm 2014-2015, một hiệp ước hòa bình giữa chính quyền Kiev và các phe ly khai ở miền Đông do Nga hậu thuẫn, liên tục được nhắc lại sau khi cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel thừa nhận đây là mẹo để cho Ukraine có thêm thời gian xây dựng lực lượng. Trong bình luận mới đây, Điện Kremlin đã mô tả việc đổ vỡ thỏa thuận này là nguyên nhân dẫn đến các hành động quân sự của Nga ở Ukraine. Khi được một phóng viên hỏi liệu Nga có nhận thấy đang bị lừa dối về thỏa thuận Minsk hay không, trong cuộc họp báo hôm 11 tháng 12, phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nói, tất nhiên, theo thời gian, điều đó đã trở nên quá rõ ràng. Tổng thống Putin và giới chức Nga liên tục nhắc đến thỏa thuận Minsk, nhưng nó bị các bên tham gia đàm phán phớt lờ, và đó là tiền đề dẫn đến chiến dịch quân sự đặc biệt, nhà ngoại giao nói thêm. Cũng trong tuần trước, Tổng thống Putin thể hiện sự thất vọng đối với bình luận được cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel nói trên tờ báo Die Zeit rằng mục đích thực sự của các thỏa thuận Minsk là trì hoãn thời gian và cho phép Kiev xây dựng tiềm lực quân sự để chuẩn bị đối đầu với Nga trong tương lai. Nhà lãnh đạo Nga mô tả đó là một sự phản bội khiến lòng tin của Moscow đối với phương Tây gần như bằng không. Được ký kết vào năm 2015, thỏa thuận Minsk mang kỳ vọng sẽ đặt dấu chấm hết cho xung đột ở miền đông Ukraine và giúp tháo ngòi căng thẳng giữa Nga và Ukraine. Trong đó một số điều khoản cốt lõi gồm các bên ngừng bắn ngay lập tức và quân đội Ukraine được tái kiểm soát vùng Donbass giáp biên giới với Nga. Nhưng theo Moscow, thỏa thuận còn bao gồm điều khoản buộc Kiev trao cho khu vực Lugansk và Donetsk cơ chế đặc biệt trong nhà nước Ukraine, như được xây dựng chính quyền và lực lượng vũ trang riêng biệt. Trong khi đó, Ukraine cùng ngày đã nêu con đường duy nhất để xung đột hiện nay giữa nước này và Nga kết thúc. Đáng chú ý trong đó có bao gồm các nỗ lực khiến Nga suy yếu từ bên trong. Thông tin được trang Ukrinform đăng tải. Ukrinform dẫn bài đăng do ông Mikhailo Podolyak, cố vấn của Tổng thống Ukraine, viết trên Twitter hôm 11 tháng 12 nêu rõ. Để xung đột chấm dứt, chỉ có một con đường, đó là quân đội Nga thất bại trên chiến trường, nền kinh tế Nga bị kiệt quệ bởi các lệnh trừng phạt.
cùng với đó là Nga bị cô lập trên thị trường quốc tế và sự suy yếu từ bên trong nước Nga. Tất cả những thứ đó sẽ tạo nên chiến thắng cho Ukraine và giúp an ninh toàn cầu khôi phục. Bình luận được đưa ra trong bối cảnh các căn cứ không quân trên lãnh thổ Nga bị tấn công và nhiều lần Ukraine tuyên bố có thể tiến công đánh vào bán đảo Crimea, khu vực Nga tuyên bố sáp nhập hồi năm 2014. Trước đó, ông Polodyak từng khẳng định việc nhượng bộ về lãnh thổ là điều Ukraine không bao giờ chấp nhận. Vị quan chức cũng nói rằng Kiev chưa bao giờ từ bỏ nỗ lực đàm phán với Moscow, nhưng hiện giờ không còn cơ sở nào để có thể nối lại tiến trình hòa bình. Theo vị cố vấn, các cuộc đàm phán chỉ được tái khởi động khi quân đội Ukraine giành lại toàn bộ các vùng lãnh thổ ở miền Nam và miền Đông đất nước. Lần cuối, Nga và Ukraine ngồi vào bàn đàm phán là cuối tháng 3 tại thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ. Ngoài 4 vùng lãnh thổ Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhia của Ukraine được Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố sáp nhập hồi cuối tháng 9, một khu vực quan trọng khác đang khiến cho xung đột Nga-Ukraine ngày càng nóng hơn trong vài ngày qua là bán đảo Crimea. Đây là khu vực mà Moscow tuyên bố sáp nhập vào Liên bang Nga năm 2014 và cũng từng vấp phải làn sóng phản đối mạnh mẽ từ phương Tây như 4 vùng mới sáp nhập. Bất chấp nhiều lời kêu gọi hối thúc Kiev và Moscow ngồi lại vào bàn đàm phán để chấm dứt xung đột kéo dài gần 10 tháng qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky gần đây đã khẳng định nước này sẽ lấy lại 4 vùng lãnh thổ và cả bán đảo Crimea. Theo ông Zelensky, khi nào cả 5 khu vực này trở về Ukraine thì đó là lúc hòa bình được lập lại. Ngược lại, ở phía Moscow, việc kiểm soát được bán đảo Crimea từ năm 2014 giống như một di sản trong lịch sử nước Nga và thành tựu trong sự nghiệp chính trị của Tổng thống Putin. Người đứng đầu Điện Kremlin cho rằng Crimea là làn danh đỏ mà Kiev không được phép vượt qua. Giữa diễn biến xung đột hiện nay, tờ Washington Post nhận định sự giằng co quyết liệt giữa hai bên tại bán đảo này là một dấu hiệu cho thấy hy vọng tiến tới đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine vẫn còn rất mong manh. Theo tờ Washington Post, những bước tiến lớn của quân đội Ukraine trong vài tháng gần đây đã khiến cho một số nước phương Tây lo ngại rằng Kiev sẽ một ngày nào đó tấn công vào Crimea và điều này có thể khiến Nga thực hiện những hành động quyết liệt hơn bao giờ hết, thậm chí là có khả năng sử dụng đến vũ khí hạt nhân. Một số quan chức phương Tây đã hy vọng rằng một thỏa thuận giao bán đảo Crimea cho Nga sẽ lập lại hòa bình ở Ukraine, nhưng Kiev hoàn toàn phản đối điều này. Những vấn đề chủ quyền của hai bên tại bán đảo Crimea là minh chứng cho thấy rất khó để xung đột có thể giải quyết mà không cần phải nổ súng. Hồi đầu tháng 10, một vụ nổ trên cây cầu Crimea, biểu tượng kiêu hãnh của Tổng thống Putin, đã khiến Điện Kremlin tức giận và cho rằng Kiev đứng sau thực hiện. Sự kiện này đã dẫn đến hàng loạt đợt tấn công tên lửa nhằm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng ở Ukraine, đẩy người dân quốc gia này rơi vào bóng tối. Sau khi lực lượng Ukraine giải phóng được Kherson, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã đưa ra lời cảnh báo về một đòn chí mạng cuối cùng có thể xảy ra nếu Ukraine tấn công vào bán đảo Crimea. Tờ Washington Post nhận định rằng việc cả hai bên đều không nhượng bộ nhau trong vấn đề bán đảo Crimea có nguy cơ khiến cuộc xung đột hiện nay kéo dài đến hàng thập kỷ. Liên quan đến những vụ tấn công vào các căn cứ không quân sâu bên trong lãnh thổ Nga, mặc dù đến nay Ukraine vẫn chưa lên tiếng bình luận về vụ việc này, nhưng nhiều phương tiện truyền thông trong thời gian qua đã liên tục đăng tải bài viết chứng minh Ukraine đứng sau các vụ nổ trên và Mỹ là bên hậu thuẫn. Tuy nhiên, mới đây Washington đã lên tiếng bác bỏ những cáo buộc như vậy. Trong cuộc phỏng vấn với ABC News hôm 11 tháng 12, khi được hỏi liệu có phải máy bay không người lái của Ukraine đã tấn công các sân bay sâu bên trong lãnh thổ Nga hay không, người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby trả lời, hãy để lực lượng vũ trang Ukraine lên tiếng về những hoạt động của họ. Đồng thời, vị quan chức cũng nêu rõ, Mỹ không khuyến khích hay tạo điều kiện cho Ukraine tấn công các mục tiêu trên lãnh thổ Nga. Mục tiêu của chúng tôi là giúp Ukraine bảo vệ lãnh thổ và giành lại những vùng đất đã mất. Ngay từ đầu, chúng tôi đã xem trọng việc giám sát và cảnh báo những nguy cơ khiến xung đột Ukraine leo thang, bởi điều này sẽ ảnh hưởng tới người dân Ukraine cũng như không mang lại lợi ích gì cho chúng tôi hay Nga, ông Kirby giải thích. Kể từ khi xung đột nổ ra, hồi cuối tháng 2, Mỹ là quốc gia tích cực viện trợ cho Ukraine. Chỉ tính riêng về mặt quân sự, tổng hỗ trợ mà chính quyền Tổng thống Joe Biden dành cho Ukraine sau khi chiến sự bùng phát đến nay đã lên tới gần 20 tỷ đô la Mỹ. Lần gần nhất, Mỹ công bố gói viện trợ cho Ukraine là vào ngày 10 tháng 12, có giá trị 275 triệu đô la Mỹ, bao gồm thiết bị chống UAV, tên lửa dùng cho tổ hợp pháo phản lực cơ động cao HIMARS, 150 máy phát điện và các trang thiết bị khác.
Ở diễn biến khác, trong hôm 11 tháng 12, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Mỹ Joe Biden cùng với các nhà lãnh đạo của Thổ Nhĩ Kỳ và Pháp. Reuters nhận định đây là dấu hiệu cho thấy gia tăng hoạt động ngoại giao của Ukraine về xung đột ở Đông Âu sau gần 10 tháng giao tranh. Trong video phát biểu hàng ngày, ông Zelensky cho biết, chúng tôi liên tục làm việc với các đối tác. Ukraine mong đợi những kết quả tốt đẹp sẽ đến tại một loạt sự kiện quốc tế diễn ra vào tuần tới, có thể giải quyết tình hình xung đột ở Ukraine. Kể từ cuối tháng 2, nhà lãnh đạo Ukraine đã nhiều lần hội đàm với ông Joe Biden, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan. Nhưng việc trong một ngày diễn ra nhiều cuộc đàm phán là một điều hiếm thấy trong suốt nhiều tháng qua. Trong cuộc hội đàm, ông Zelensky đã gửi lời cảm ơn đến ông chủ Nhà Trắng vì sự hỗ trợ tài chính và quốc phòng chưa từng có trước đây. Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về một hệ thống phòng không hiệu quả để bảo vệ người dân Ukraine. Trước đó cùng ngày, ông Zelensky cho biết đã có một cuộc trò chuyện về nhiều lĩnh vực như quốc phòng, năng lượng, kinh tế, ngoại giao với Tổng thống Pháp Macron. Cuối cùng, nhà lãnh đạo Ukraine đã có cuộc đàm phán rất cụ thể với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan về việc đảm bảo hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine. Reuters cùng ngày đưa tin trong tuần này các ngoại trưởng Liên minh châu Âu sẽ có cuộc họp thảo luận về biện pháp trừng phạt mới đối với Nga và Iran, đồng thời khối sẽ tiếp tục bổ sung 2 tỷ euro và gói viện trợ vũ khí cho Ukraine. Theo nguồn tin từ Reuters, các quan chức EU hiện vẫn chưa rõ các lệnh trừng phạt cũng như gói hỗ trợ có vấp phải sự phản đối từ Hungary hay không, do quốc gia này đã bị Liên minh châu Âu khóa các quỹ tài trợ. Một quan chức ngoại giao cấp cao của EU đã nói với các phóng viên rằng chính quyền Budapest có thể sử dụng quyền phủ quyết. Cuộc thảo luận này có thể bị phản đối. Đó là kiểu ngoại giao tống tiền mà chúng tôi không muốn thấy, nhưng nó hoàn toàn có thể xảy ra. Các ngoại trưởng sẽ thảo luận về gói trừng phạt thứ 9 áp đặt lên Moscow. Theo đó, sẽ có gần 200 cá nhân và tổ chức mới được đưa vào danh sách đen của EU. Bên cạnh đó, EU cũng sẽ xem xét trừng phạt các cá nhân và tổ chức vi phạm nhân quyền trong cuộc đàn áp người biểu tình ở Iran hoặc liên quan đến việc cung cấp máy bay không người lái cho Nga. Liên minh châu Âu cũng đặt mục tiêu tăng thêm 2 tỷ euro vào quỹ viện trợ vũ khí cho Ukraine. Trong khi đó, trang RT đưa tin, Ủy ban châu Âu đang lên kế hoạch chống lại tình trạng gian lận và trốn thuế trong lĩnh vực tiền điện tử bằng cách yêu cầu tất cả các nhà cung cấp dịch vụ tài chính, tài sản kỹ thuật số báo cáo toàn bộ các giao dịch liên quan đến khách hàng cư trú tại lãnh thổ Liên minh châu Âu. Các quy định mới sẽ tạo ra một cơ chế để buộc các công ty bên ngoài khối EU tiết lộ số tài sản mà người dùng đang nắm giữ. Theo Ủy ban châu Âu, các cơ quan thuế hiện đang thiếu thông tin chính xác về lợi nhuận thực sự của một người sở hữu tiền điện tử. Những quy tắc mới nằm trong chỉ thị thứ 8 về hợp tác hành chính sẽ nhắm đến hàng tỷ euro tiền thuế từ tài sản kỹ thuật số đang được cất giữ ở nước ngoài. Theo ước tính của Ủy ban, các quốc gia thành viên đã mất 93 tỷ euro tiền thuế giá trị gia tăng vào năm 2020. Ủy viên Kinh tế châu Âu, ông Paolo Gentiloni cho biết, hiện có hơn 9.000 tài sản tiền điện tử ẩn danh. Điều đó có nghĩa là rất nhiều người đang kiếm được lợi nhuận khổng lồ từ giao dịch kỹ thuật số mà không cần phải đóng thuế. Đây là điều không thể chấp nhận được. Các đề xuất mới sẽ cần sự chấp thuận của 27 quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu và dự kiến có hiệu lực vào tháng 1 năm 2026. Qua một số nguồn thạo tin, hôm 10 tháng 12, trang Japan Times cho biết Mỹ đã trực tiếp yêu cầu chính phủ Nhật Bản hợp tác trong việc kiềm chế sự phát triển ngành sản xuất chất bán dẫn cao cấp của Trung Quốc. Theo các nguồn tin, Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ bà Gina Raimondo đã đưa ra yêu cầu các quốc gia đồng minh nên chia sẻ chiến lược kiềm chế sức ảnh hưởng của Trung Quốc trong cuộc điện đàm với Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản Yasutoshi Nishimura hôm 9 tháng 12. Hồi tháng 10, Mỹ đã công bố một loạt các biện pháp kiểm soát xuất khẩu đối với các chip công nghệ cao đến Trung Quốc. Lời đề nghị của bà Raimondo được cho là yêu cầu cấp bộ trưởng đầu tiên của chính quyền Washington về vấn đề này. Mỹ đã nỗ lực tạo ra một khuôn khổ pháp lý đa phương do lo ngại Bắc Kinh sẽ tận dụng những kẽ hở nếu Nhật Bản và Hà Lan tiếp tục xuất khẩu các thiết bị để Trung Quốc sản xuất chất bán dẫn. Cùng chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, gần đây Đức đã triệt phá thành công một âm mưu đảo chính bằng vũ lực để ngăn chặn các nguy cơ tương tự. Nước này đang lên kế hoạch thắt chặt các luật về súng đạn. Thông tin được Reuters đăng tải. Trong cuộc họp báo hôm 11 tháng 12, Bộ trưởng Nội vụ Đức Nancy Faeser đã cảnh báo rằng nước Đức đang đối mặt với mối đe dọa ngày càng lớn khi đề cập đến vụ bắt giữ 25 người bị tình nghi liên quan đến âm mưu lật đổ chính phủ tại quốc gia được đánh giá là một trong những nền dân chủ ổn định nhất châu Âu. Đáng chú ý, nhiều trong số đó là thành viên của phong trào cực hữu công dân của đế chế.
Tổ chức đã tuyển mộ thêm 2.000 thành viên mới trong năm qua, nâng tổng số thành viên lên 23.000 người. Nữ Bộ trưởng Fraser mô tả, đây không phải là những người điên rồ vô hại mà là các đối tượng khủng bố. Do đó chúng tôi cần mọi thẩm quyền để gây áp lực tối đa nhằm vào vũ khí của họ. Vì vậy chính phủ sẽ thắt chặt hơn nữa luật kiểm soát súng đạn trong tương lai gần, vị quan chức cho biết thêm. Theo các công tố viên, những nghi phạm bị bắt giữ liên quan đến nhóm công dân của đế chế đều có vũ khí và biết cách sử dụng vũ khí thành thạo. Nhóm này đã tập trung chiêu mộ các thành viên đang hoặc từng phục vụ trong quân đội, đồng thời tích cực tàng trữ vũ khí. Trước đó, chính quyền Berlin đã thu giữ vũ khí của hơn 1.000 thành viên nhóm công dân của đế chế. Ít nhất một nửa trong số này có giấy phép sử dụng súng ở Đức, nơi mà việc sở hữu súng tư nhân là rất hiếm. Thưa quý vị, mùa đông đã đến với phần lớn lãnh thổ của châu Âu. Và ngày hôm qua 11 tháng 12, Vương quốc Anh đã đón đợt không khí lạnh đầu tiên trong mùa này, giữa lúc xứ sở sương mù đang chìm sâu trong khủng hoảng chi phí sinh hoạt, một phần do giá năng lượng tăng cao. Hình ảnh do Reuters ghi lại cho thấy một lớp băng mỏng bao phủ các con kênh của quận Little Verney, Tây London, buộc những người sống trên thuyền quanh năm ở đây phá vỡ lớp băng xung quanh phương tiện. Khá là lạnh, mặt trên của con kênh đã bị đóng băng, vì vậy không có thuyền nào đi lại xung quanh vì khá nguy hiểm. Mặc dù vậy, không khí bên trong thuyền vẫn ổn, các lò sưởi đang hoạt động. Theo Reuters, nhiệt độ ở London dự báo sẽ tiếp tục duy trì ở mức thấp trong vài ngày nữa, làm sâu sắc hơn nỗi lo về chi phí năng lượng, vốn tăng mạnh kể từ xung đột ở Ukraine nổ ra vào cuối tháng 2. Trong tháng 10, lạm phát giá tiêu dùng năng lượng của Anh lên tới 59%, mức cao nhất kể từ khi các số liệu được thu thập vào năm 1989. Con số này cao hơn đáng kể so với 34,9% ở Eurozone và 17,6% ở Mỹ. Giữa lúc đợt không khí lạnh đầu tiên của mùa đông ùa về, khoảng 3.300 ngân hàng sưởi ấm đã được mở trên khắp Vương quốc Anh để hỗ trợ cho những người có nguy cơ đối mặt với tình trạng thiếu hụt nhiên liệu trong mùa đông năm nay. Thông tin được trang RT đăng tải. Liên minh các nhóm Cơ đốc giáo và chiến dịch Warm Welcome đã chứng kiến các tổ chức cộng đồng, nhà thờ, thư viện và cơ sở doanh nghiệp mở cửa đón những người phải chịu cái rét của mùa đông do thiếu hụt nhiên liệu. Các ngân hàng sưởi ấm đã cung cấp trà miễn phí và không gian làm việc. Nhà hoạt động Cơ đốc giáo Corrick chia sẻ rằng, chúng ta đang bước vào giai đoạn khủng hoảng năng lượng vào mùa đông. Nhiều người phải đối mặt với sự khắc nghiệt của cái lạnh. Việc tạo ra những không gian ấm áp công cộng sẽ là điều cần thiết vào lúc này. Theo số liệu từ Imperial Poverty Coalition, 16,4 triệu người Anh sẽ không đủ khả năng sưởi ấm trong mùa đông này, và cứ 10 ca tử vong trong mùa đông thì có 1 ca là người nghèo sống bằng trợ cấp của chính phủ. Cũng trong cuối tuần qua, khu vực Trung Đông chứng kiến sự leo thang căng thẳng mới. Hãng tin AP News dẫn lời quân đội Pakistan cho biết, lực lượng Taliban đã tấn công vào thị trấn Traman ở biên giới vào cuối tuần qua, khiến 6 người thiệt mạng. Thị trấn Traman nằm ở khu vực biên giới giữa Afghanistan và Pakistan, hiện đang là điểm nóng mới nhất trong cuộc đối đầu ngày càng leo thang giữa hai quốc gia Tây Nam Á này. Quân đội Pakistan khẳng định vụ nổ súng của Taliban là vô cớ và đã gây ra thương vong cho người dân Pakistan. Ngoài 6 người thiệt mạng, một bệnh viện địa phương nói với AP News, có đến 27 người bị thương được đưa đến cơ sở điều trị. Quân đội Pakistan cho biết họ đã nổ súng đáp trả lại đợt pháo kích của Taliban. Tại Afghanistan, một quan chức ở khu vực biên giới báo cáo hành động đáp trả của Pakistan đã làm một chiến binh Taliban thiệt mạng và 10 người khác bị thương. Mặc dù là một đồng minh của Mỹ, nhưng Pakistan đã cung cấp viện trợ quân sự và tài chính cho lực lượng Taliban trước và sau khi Washington đưa quân Afghanistan. Từ đó, mối quan hệ giữa Pakistan và Mỹ đã trở nên xấu đi. Đến những tháng gần đây, lực lượng biên phòng Pakistan đã bị các chiến binh Taliban tấn công. Lĩnh vực thể thao tuần qua cũng có một số tin tức nổi bật. Thưa quý vị và các bạn, rạng sáng ngày 10 tháng 11 theo giờ Việt Nam, đội tuyển Pháp đã đánh bại đội tuyển Anh trong trận tứ kết tại World Cup 2022, qua đó giành vé vào chơi trận bán kết với Maroc. Theo Reuters, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron sẽ đến Qatar xem trực tiếp trận đấu này. Reuters dẫn lời Bộ trưởng Thể thao Pháp Amélie Oudéa Castéra trên đài phát thanh địa phương cho biết chuyến đi tới Qatar của Tổng thống Macron vẫn đang được sắp xếp, nhưng ông ấy sẽ thực hiện lời hứa. Hồi tháng trước, Văn phòng Tổng thống Pháp đã từng nói rằng ông Macron sẽ đợi đến vòng bán kết để tới Qatar nếu đội nhà lọt vào vòng đấu này. Đội tuyển Pháp, đương kim vô địch World Cup, đang hướng đến mục tiêu trở thành đội bóng đầu tiên trong 60 năm bảo vệ thành công danh hiệu sau Brazil vào năm 1962. Trận bán kết giữa Pháp và Maroc
sẽ diễn ra vào lúc 2 giờ sáng ngày 14 tháng 12 theo giờ Việt Nam. Trong khi đó, tại Ả Rập Xê Út, trận chung kết nội dung đơn nam của giải giao hữu Riyadh Tennis Cup 2022 đã diễn ra với màn chạm trán giữa Daniil Medvedev và Taylor Fritz. Với tâm thế đầy quyết tâm, tay vợt 25 tuổi người Mỹ đã đánh bại đương kim vô địch Medvedev sau 2 set 7-6, 7-6. Cả hai tay vợt đã không để mất lượt ra bóng nào trong suốt trận chung kết kéo dài gần 2 giờ đồng hồ. Tuy nhiên, Taylor Fritz đã thể hiện được bản lĩnh của mình trong thời khắc quyết định để thắng Daniil Medvedev ở cả hai loạt tiebreak cân não, qua đó biến tay vợt người Nga thành cựu vô địch của giải đấu. Phát biểu sau trận đấu, Fritz chia sẻ, "Tôi thật sự hạnh phúc. Tôi và Daniil đã chơi rất tốt và có một trận đấu tuyệt vời, nhưng tôi đã tận dụng tốt hơn ở những thời điểm quan trọng." Ngoài danh hiệu, tay vợt người Mỹ cũng bỏ túi số tiền thưởng là 1.000 đô la Mỹ. Giải giao hữu Riyadh Tennis Cup 2022 lần đầu được tổ chức vào năm 2019. Phần cuối chương trình sẽ là những tin tức nổi bật về văn hóa, lễ hội cuối năm. Thưa quý vị, chỉ còn hơn 10 ngày nữa sẽ là lễ Giáng sinh. Và trong bối cảnh đó, thì Điện Buckingham vừa công bố tấm thiệp Giáng sinh đầu tiên của vua Charles đệ Tam với tư cách là quốc vương. Bên trong tấm thiệp là bức ảnh của vua Charles cười rạng rỡ bên vợ Vương phi Camilla trong chiếc áo vest gam màu trung tính kết hợp với cà vạt màu đỏ, xanh lá cây và vàng, những màu sắc nổi bật của Giáng sinh. Theo Reuters, bức ảnh này được chụp tại kỳ Thế vận hội cao nguyên Braemar ở Scotland vào đầu tháng 9. Đây là sự kiện nhằm tôn vinh những trò chơi, môn thể thao và điệu nhảy của người Scotland diễn ra tại làng Braemar, cách thành phố cảng Alderley, gần 100 km về phía Tây, gần nơi nghỉ dưỡng mùa hè của vua Charles. Ở bên còn lại của mặt trong tấm thiệp là lời chúc bạn một Giáng sinh và năm mới hạnh phúc. Vua Charles trở thành người đứng đầu Hoàng gia Anh vào ngày 8 tháng 9 sau khi mẹ ông, nữ hoàng Elizabeth đệ nhị tạ thế. Theo kế hoạch, lễ đăng quang của ông sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 5 năm sau tại tu viện Westminster ở London, nơi từng tổ chức tang lễ cho nữ hoàng và hôn lễ của hoàng tử William và vợ, công nương Kate Middleton hồi 2011. Không chỉ châu Âu, không khí Giáng sinh đã tràn ngập khắp mọi nơi trên thế giới. Nổi bật tại khu vực Nam Mỹ, mới đây hàng trăm người đã hóa trang thành những ông già Noel để tham gia đường đua vui nhộn dành riêng cho dịp lễ cuối năm tại thủ đô Mexico City. Áo khoác đỏ, quần đỏ và nón màu đỏ, các vận động viên bao gồm người lớn và cả trẻ em mang bầu không khí rộn ràng của mùa Giáng sinh đến thủ đô Mexico City. Không chỉ con người, những thí sinh đặc biệt khác cũng tham gia đường đua này. Thật tuyệt vời khi chú cháu của tôi cũng có thể chạy cùng tôi. Đối với tôi, nó là một thành viên trong gia đình tôi. Cuộc thi hoàn toàn mang tính giải trí, trẻ em hay thú cưng đều có thể tham gia. Mục đích của sự kiện này là giúp các gia đình gắn kết với nhau. Tôi nghĩ đây là những gì mà chúng tôi cần, đặc biệt là trong mùa lễ Giáng sinh này. Chúng tôi đã có thời gian để chia sẻ những khoảnh khắc vui vẻ và đáng nhớ bên gia đình và bạn bè. Đây là lần thứ 4 đường đua vui nhộn của những ông già Noel được tổ chức. Người chơi có thể chọn 2 nội dung, 1,5 km hoặc 10 km. Cuối cùng thì hãy đến Đức để xem màn tái xuất đầy náo nhiệt của những sinh vật rậm lông được gọi là Krampus trên các con đường của thành phố Munich sau đại dịch Covid-19. Và những hình ảnh này sẽ là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Mặc bộ trang phục hóa trang bằng da cừu cùng với chiếc mặt nạ gỗ, chuông đen và cành liễu khô trong tay, quân đoàn Krampus diễu hành khắp trung tâm Munich dưới sự chứng kiến của người dân địa phương và du khách nước ngoài. Đây là sự kiện truyền thống có từ 500 năm trước. Thật thú vị khi được chiêm ngưỡng những biến thể khác nhau của Krampus, đặc biệt là những chiếc chuông với nhiều kích thước khác nhau. Nghe âm thanh phát ra từ chúng khiến tôi rất phấn khích, cảm xúc khó có thể diễn tả được. Trong văn hóa dân gian nước Đức, Krampus được biết đến là những sinh vật có hình dáng người, với bộ lông rậm rạp, gương mặt giận dữ và 2 chiếc sừng dài và cong trên đầu giống con dê. Nó còn có đuôi dài và chiếc lưỡi thè đỏ lòm, thường được nhắc đến cùng Thánh Nicholas. Nếu Krampus khiến những đứa trẻ nghịch ngợm phải sợ hãi, Thánh Nicholas sẽ cho kẹo những đứa trẻ ngoan. Theo truyền thuyết, Krampus sẽ xuất hiện vào mùa đông, giúp xua tan sự u tối trong khoảng thời gian này. Bởi từ xa xưa, con người tin rằng khi mùa đông đến sẽ kéo theo các mối nguy hiểm đến tính mạng như thiếu lương thực và sự lạnh giá đến thấu xương.